Ổ cứng EDWD Blue 500GB SATA 2.5 inch được thiết kế có kích thước chuẩn 2.5 inch 7mm. Thời gian đáp ứng thấp hơn và tăng tốc độ truyền tải dữ liệu sẽ có được một trải nghiệm tuyệt vời trên hệ thống máy tính của bạn và tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Tất cả ổ cứng đã vượt qua các bài test về khả năng tương thích và độ tin cậy trước khi được xuất xưởng. Với WD LED Dashboard cung cấp cho bạn một bộ công cụ mạnh để theo dõi những thứ như hiệu năng, sức khỏe ổ đĩa và cập nhật firmware. Sản phẩm có dung lượng 500GB đang được bán tại Hà Nội Computer với chế độ bảo hành 60 tháng.